Người phụ nữ đeo trên lưng một khẩu súng săn, một mình leo lên sống núi để hái những dược liệu quý trên vách đá treo leo. Hãy cùng theo chân cô. Bắt đầu một chuyến phiêu lưu. Từ sáng sớm, Cu Sam đã cùng mẹ chồng tất bật làm việc nhà. Cha chồng đứng bên cạnh nói với cô rằng hiện giờ gia đình cần một khoản tiền và muốn Cu Sam lên núi hái một số dược liệu quý để mang bán trả nợ. Gia đình của Cu Sam là một gia đình du mục, sống trong dãy núi Zagros của Iran. Họ sống quanh năm giữa núi rừng sâu thẳm, di chuyển theo nguồn nước và đồng cỏ và duy trì lối sống du mục truyền thống. Do điều kiện gia đình khó khăn, nên khi gia đình cần cô giúp đỡ, Cu Sam đã không chút do dự mà đồng ý. Cùng lúc đó, cha mẹ chồng cô cũng phải lên núi chăn cừu, quản lý đàn cừu và chăm lo mọi việc trong gia đình. Cha chồng tiếp tục nói rằng 2 con dê trong nhà đã bị lạc, có thể chạy lên núi rồi. Ông dặn Cu Sam khi lên núi hái thuốc thì tiện thể tìm chúng luôn. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết. Bọn trẻ ở bên cạnh vui vẻ chơi xích đu, thích để ủng hộ và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video mới. Thời gian tuổi thơ vô tư và thuần khiết. Mẹ chồng đã bắt đầu chuẩn bị nước uống cần thiết cho Cu Sam khi lên núi. Cha chồng vẫn không quên dặn dò con dâu phải chú ý an toàn và mang theo súng săn để phòng khi gặp gấu trên núi. Ngoài nước uống, Cu Sam còn phải chuẩn bị một số dụng cụ cần thiết và lương khô, bởi vì việc lên núi hái thuốc không chỉ vất vả mà còn đầy rẫy nguy hiểm. Núi cao đường dốc, nắng gắt, thu dữ, sạt lở hay lạc đường đều có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Sau khi chuẩn bị xong mọi thứ, Cu Sam đeo hành trang và mang theo súng săn tiến về phía ngọn núi, bắt đầu chuyến phiêu lưu của ngày hôm nay. Đây không phải là lần đầu cô lên núi hái thuốc. Trước đây cô đã vô số lần bước đi trên con đường núi gian nan này, những vách đá cao sừng sững, như đã hòa vào máu thịt và trở thành điều quen thuộc. Muốn hái được những dược liệu thật sự quý hiếm, Cu Sam buộc phải không ngừng leo trèo để đến được những sống núi dốc đứng, thậm chí là đỉnh núi. Những loại thảo dược quý giá ấy thường ẩn mình ở những nơi cao vắng bóng người. Chúng trở nên quý giá không chỉ vì công dụng chữa bệnh tốt, mà còn vì vô cùng hiếm và phân bố rải rác. Môi trường sinh trưởng khắc nghiệt, người bình thường khó có thể tới được. Có thể tìm thấy chúng hay không phụ thuộc vào kinh nghiệm và con mắt tinh tường, cùng với ý chí kiên cường không sợ khổ, không sợ mệt. Cu Sam nhanh chóng leo lên tới đỉnh núi. Sau khi nghỉ lấy hơi trong chốc lát, cô lại tiếp tục lên đường, tiếp tục tiến bước dọc theo sống núi dốc đứng. Lúc này dưới chân cô là vực sâu thăm thẳm, bên cạnh là vách đá trơ trụi không một ngọn cỏ. Bước đi trên sống núi chẳng khác nào đi trên lưỡi dao, chỉ cần sơ sẩy một chút có thể rơi xuống vực sâu. Trên sống núi, cô tỉ mỉ tìm kiếm và hái các loại dược liệu. Những loại thảo dược này phân bố rất thưa thớt, thường ẩn trong các khe đá hoặc bên mép vách núi. Cô phải men theo sống núi gồ ghề, từng bước chậm rãi, đôi mắt không ngừng tìm kiếm giữa khe đá và bụi cỏ. Nguy hiểm hơn nữa là có những cây thuốc lại mọc ngay bên rìa vách đá dựng đứng. Cô chỉ có thể cẩn thận nằm sát xuống, một tay bám chặt vào đá, tay còn lại vươn ra để hái. Đó là cuộc thử thách của sức lực và lòng can đảm. Mỗi bước đi đều đi kèm với sự hồi hộp và rủi ro. Nhưng đối với Cu Sam, đây đã là một chiến trường quá đỗi quen thuộc. Việc hái dược liệu là một truyền thống được người du mục duy trì từ xa xưa, và cũng là biểu hiện của sự chung sống với thiên nhiên. Trong lối sống như vậy, mọi nguồn sống đều đến từ núi rừng. Cuộc sống của họ khá nguyên sơ, chủ yếu dựa vào chăn nuôi. Chăn cừu và lùa gia súc là công việc thường ngày. Nhưng ngoài đàn gia súc, những dược liệu trên núi này cũng vô cùng quý giá, không chỉ dùng để chữa bệnh và chống lạnh, mà còn có thể mang ra chợ bán, đổi lấy một số nhu yếu phẩm cho cuộc sống gia đình. Những người phụ nữ du mục như Cu Sam
đều vô cùng đảm đang và hết sức dũng cảm. Trong họ có một sự kiên cường bẩm sinh, cùng sự bình thản không thể học được từ sách vở, mà được rèn giũa từ gió cát, đá núi và năm tháng khắc nghiệt. Đó là sự can đảm, được tôi luyện qua nhiều năm sống du mục, ngày qua ngày lên núi hái thuốc. Loại cây này chính là cỏ xạ hương hoang dã, một trong những dược thảo phổ biến nhất và cũng hữu dụng nhất ở vùng núi Zagros. Lá của nó nhỏ, mọc thành từng bụi. Mùi hương rất đậm, chỉ cần vò nhẹ là có thể ngửi thấy hương thơm dịu. Loại dược liệu này không chỉ dùng làm thuốc, mà người dân địa phương còn thường dùng để pha trà, giúp giảm ho, làm sạch phổi và dịu cổ họng. Trong cuộc sống của người du mục, nó gần như là một túi thuốc thiên nhiên luôn mang theo. Đừng nhìn vẻ ngoài bình thường của nó. Ở thành phố, chỉ một nắm nhỏ phơi khô cũng có thể bán được với giá khá cao. Cỏ xạ hương là một loài thực vật có sức sống vô cùng mạnh mẽ, đặc biệt thích nghi với môi trường khô hạn, nhiều nắng và đất đai nghèo dinh dưỡng. Ở những vùng núi cao như dãy Zagros, nó thường mọc giữa các khe đá, trên những sườn núi hướng nắng, thậm chí trong những khe đá khô nứt, vẫn có thể thấy nó bám rễ kiên cường. Điều quan trọng nhất là, ở những vùng núi cao ít mưa nhiều gió như thế này, nó lại có hương thơm đậm hơn và dược tính mạnh hơn. Chính vì vậy, việc thu hái cỏ xạ hương hoang dã không hề dễ dàng. Cây càng có dược tính tốt thì thường mọc càng cao, càng xa và càng khó leo tới. Đó cũng là lý do Kusam phải vượt núi băng đèo, mạo hiểm để hái chúng. Chỉ trong những môi trường tự nhiên khắc nghiệt như vậy, cỏ xạ hương mới phát triển được sức mạnh chữa lành nguyên bản. Sau một hồi tìm kiếm và hái lượm vất vả, Kusam đã có được một ít thành quả. Cô ngồi xuống, sắp xếp lại những cành cỏ xạ hương, rồi cho chúng vào túi. Cô vẫn phải tiếp tục tìm kiếm và hái thêm, cố gắng mang về càng nhiều càng tốt. Dù sao để lên được đây cũng không hề dễ dàng. Nhưng lúc này đã đến giữa trưa, Kusam dừng lại nghỉ ngơi một lát. Cô tìm được vài cành cây khô để đun nước và nấu chút đồ ăn. Nấu ăn dã ngoại trên đỉnh núi hiểm trở như thế này, đối với nhiều người sống ở thành phố, gần như là một trải nghiệm sinh tồn đầy chấn động. Ánh nắng gay gắt, dưới chân là vực sâu thăm thẳm, không có lan can bảo vệ. Chỉ cần một cơn gió thổi qua cũng khiến người ta run chân. Nhưng trong nồi nước đang sôi, trên lửa bánh đang được nướng. Khoảnh khắc ấy vừa hùng vĩ vừa đầy kích thích, như thể đang ở trong một cuộc sinh tồn nơi hoang dã thực sự. Đối với chúng ta, đó có thể là một thử thách lớn trong đời. Nhưng đối với Kusam, đây chỉ là một phần rất bình thường trong cuộc sống hàng ngày. Dù gió có mạnh đến đâu, đống lửa có vững hay không, cô vẫn có thể bình tĩnh nấu một bữa ăn bên mép vách đá. Không phải để khoe khoang hay check-in, mà chỉ để lấp đầy dạ dày rồi tiếp tục hành trình.